Để có mặt ở Huế và bắt đầu ghi hình cho kênh 1312, chúng tôi hẹn nhau từ hai đầu Nam Bắc sau 3 ngày nữa. Tôi và anh Khôi sẽ đi từ thành phố Hồ Chí Minh, còn anh Tuấn sẽ xuất phát sau từ Hà Nội. Thằng Tiến, Buôn Mê Thuột. Đây cái chỗ cái hồ đấy là cái gì? Thủy điện Thác Mơ à? Hồ thủy điện Thác Mơ. Thủy điện Thác Mơ. Thằng Tiết. Trông phải đẹp đấy. Đây là con xe Street Scrambler 900 của tôi. Còn đây là con BMW R90 A90 của Khôi. Chúng tôi đi theo hướng quốc lộ 14, hay còn gọi là đường Hồ Chí Minh. Với quãng đường khoảng 1.000 km, chúng tôi dự định sẽ dừng chân nghỉ đêm tại Buôn Mê Thuột và Đắc Lây, Kon Tum. Hai chúng tôi đang ở một nơi ở trên đường tỉnh lộ 684. Hai thằng đã nghịch ngợm đấy giờ và hai thằng đang đứng đây và thề luôn là đang hơi bị rét. Tí nữa chắc là phải mặc thêm áo thì mới được. Bây giờ mà chạy về Buôn Mê Thuột là chắc chắn là hai thằng sẽ còn phải chạy 2 tiếng đồng hồ nữa. Lẽ ra là đi đường Buôn Mê Thuột mình đi đường quốc lộ 14. À đúng rồi, lẽ ra là đi đường quốc lộ 14 thì nó là dễ đi hơn. Nhưng mà cái đường tỉnh lộ 684 này thì nó là rất là nhiều chỗ đẹp. Hy vọng là ngày mai thì sẽ còn nhiều những cái chỗ đẹp hơn nữa ở trên cái hành trình đi đến điểm hẹn với cái tay kia. Cái tay mà đang đi bảo dưỡng xe Triumph tại Hà Nội. Từ Buôn Mê Thuột đi tiếp khoảng hơn 10 km, chúng tôi rẽ sang con đường tránh mới từ A Drung. Trên bản đồ con đường này còn chưa có tên. Dọc hai bên đường là những cánh đồng trồng cà phê, trồng tiêu và trồng bưởi. Mùi hoa bưởi thơm đến mức tôi có thể ngửi thấy qua mũ bảo hiểm. Tuy nhiên khi tôi nói với Khôi về những mùi này thì anh ta hoàn toàn không ngửi thấy. Có lẽ là mũi của anh ta có vấn đề. Nhìn trên bản đồ, chúng tôi thấy hồ thủy điện Hiali có hình thù khá đẹp hiện lên, cho nên chúng tôi đã tìm một con đường để đi ra mép hồ. Khôi đây. Tuấn đấy. Con thuyền không bến. Đấy, ôi rồi. Chỗ này là chỗ nào nhỉ? Hồ Yali à? Hồ Yali, chỗ này là chỗ hồ Yali. Khi mà rời khỏi Kon Tum khoảng độ 5 km thôi là nó bên tay trái. Xuyên qua cái thôn nó gọi là thôn Hà Mòn thì đi thẳng vào hết đường. Đến đây chính xác là kịch đường tàu. Đường thì kịch đường tàu nhưng mà cảm xúc thì bây giờ nó mới bắt đầu là bùng cháy, bây giờ nó mới bắt đầu bung lửa, bây giờ nó mới bắt đầu là coi như là lan tỏa. Bởi vì là cảm xúc đang dâng trào cho nên là mình sẽ nhân dịp này lại phải làm một bài thơ thôi. Hoan hô khung cảnh Hà Mòn, đường đi đã đẹp, cảnh còn đẹp hơn, làng xã, rồi xóm rồi thôn ở đâu cũng đẹp, hết hồn. Nhà thơ. Xin hết. Rời hồ Yali, chúng tôi tiếp tục lên đường đi đến Đắc Lây. Rong ruổi trên đường Hồ Chí Minh trong ánh hoàng hôn là một khung cảnh thật xúc động. Các bạn thân mến, bây giờ là 6 giờ. Ngày hôm nay thì tôi sẽ phải chạy một quãng đường khá dài, đến 700 km từ Hà Nội vào Huế trong một ngày. Bây giờ chúng ta cùng chuẩn bị lên đường.
Hôm nay là ngày thứ 3 trong hành trình của chúng tôi. Đây là chặng từ Đắc Lây đến Huế. Ok, đi nhá. Đèo Lò Xo đi qua tỉnh Quảng Nam và Kon Tum là một con đèo có địa hình quanh co khá nguy hiểm và nhiều người cũng tránh lưu thông qua đây vào buổi tối bởi đèo này khá vắng. Hiện nay ở trên đèo, những đoạn cua dốc và nguy hiểm, chúng tôi thấy các bức tường lốp cao su đang được lắp đặt. Tuy nhiên, đối với những người đam mê các cung đường và thích chạy xe thì những con đèo như Lò Xo này luôn có sức hấp dẫn khó cưỡng. Vừa mới đi qua con đèo Lò Xo, một trong những cái đèo mà đẹp nhưng mà cũng là nguy hiểm dọc đường ấy, thì thấy có nhiều dấu tích của các vụ tai nạn. Mặt đường ở trên đèo bây giờ họ đã làm mở rộng khá là nhiều và đường có vạch kẻ rất là rõ. Thì một trong những cái lưu ý khi mà đi đèo ấy là chúng ta không bao giờ nên vượt qua cái ranh giới phân làn, nhất là ở những cái đoạn cua mà chúng ta lấn sang làn bên kia ấy, gặp phải cái xe họ đang đi đúng làn đó. Lâu lắm rồi tôi mới có dịp quay trở lại với Phú Lý để ăn món bánh cuốn chả rất ngon. Bình thường nếu bạn đi ô tô thì rất ít khi chúng ta sẽ vòng qua đường này, chúng ta sẽ đi cao tốc Ninh Bình. Nhưng mà hôm nay đi xe máy thì khác hẳn, ngay lập tức phải làm bát bánh cuốn chả. Kế hoạch là tối nay hai thằng sẽ phải có mặt ở Huế để hẹn tay kia. Tay Tuấn thì hắn đang mải miết đi đường Hồ Chí Minh từ phía Bắc vào Nam. Còn hai thằng thì theo như thông báo với hắn là cũng đang mải miết đi từ phía Nam ra phía Bắc. Nhưng mà thực ra thì hai thằng đang bố một thư giãn ở chỗ này. Sau nhiều tiếng thì tôi cũng có mặt tại biển Nhật Lệ của Đồng Hới. Các bạn thấy đi một mình thì cũng hơi khổ tí, nhưng vì quãng đường hôm nay hơi xa nên là tôi phải cắm mặt vào đường. Không biết là giờ này hai ông kia ông đi đến đâu rồi, nhưng tôi tin chắc là sẽ không nhanh như tôi, bởi vì hai ông này còn thích đi chơi, dừng nghỉ, uống, ăn. Trong khi đó tôi thì chỉ có đi và đi. Tôi có làm thơ. Tôi lại làm thơ đi. Tôi phục vụ cuộc sống đàng hoàng. Chứ không phải thơ kiểu cảm thán dọc đường. Mà bây giờ tôi yêu cầu là thơ. Thơ phục vụ rửa chân. Thơ theo đơn đặt hàng. Rửa chân mà tại sông Thanh, suối Thanh. Sông Thanh. Hoan hô. Phải có hoan hô. Không Ok. thể nào bắt đầu một bài thơ bằng cái từ hoan hô vì nó cũng là một cái gì đấy mà mang tính coi như là cổ vũ, động viên, nó là phấn khởi, nó là tươi vui, nó là nhiệt liệt. Kể cả rửa chân vẫn phải hoan hô. Rửa chân cũng phải cần phải hoan hô. Hoan hô nước mát sông Thanh làm cho anh thấy trong anh dâng trào. Nơi đây nhiệt liệt khát khao, bao nhiêu tinh túy nó ập vào chân anh. Xin hết bài thơ mang tên Rửa chân tại sông Thanh.
Đấy. Sau nhiều giờ đồng hồ và quãng đường hơn 700 km thì tôi cũng đã đến với xứ Huế mộng mơ. Lúc này, cầu Trường Tiền và hai bên bờ sông Hương đã bắt đầu lên đèn. Cảnh sắc tuyệt đẹp nơi đây, cùng với nhịp sống chậm đã làm tôi cảm thấy thực sự thư giãn. Bây giờ tôi chỉ mong hai người bạn của mình sẽ đến thật nhanh để chúng tôi cùng có một bữa tối thịnh soạn. Chỉ còn hơn 50 km nữa là chúng tôi sẽ đến điểm hẹn với Tuấn, chuẩn bị cho chuyến đi chung của cả ba người vào ngày mai. Chặng đường gần 1.000 km từ thành phố Hồ Chí Minh đến Huế cũng sắp kết thúc, để mở ra rất nhiều những cung đường thú vị đang chờ cả ba chúng tôi ở phía trước, khiến tôi càng cảm thấy háo hức hơn. Có lẽ những chuyến đi sẽ không bao giờ là đủ, những con đường không bao giờ là quá dài, và những trải nghiệm vẫn luôn chờ ta ở phía trước. You say everything, everything. Everything's just perfect. Everything, everything. Everything's fine. You say everything, everything. Everything's just perfect. Everything, everything. Everything's fine. Everything's perfect. Everything's fine. Tiếp nào. Bye bye.